nhớ rằng Columbia Pao Lee Vue của họ lựa đầu lu Minnesota Office of Higher Education của tu Director of Culture and Engagement ya thâu lò của họ lựa của Professor theo Diversity Officer tại College theo University cú giờ ý tu keynote speaker đầu trong audience năng chi Vue Unity Conference trong nào lúc conference yo celebrate chỉ cho trong đầu bé tua tế cho mình cả cú khó keynote yo thả cho nè chỉ theo mình nhỏ tua lo yo yo đầu tế cho mình cả lần đó bé thả cho cái Unity sĩ cũng sĩ ba ok bé cho mình nhiều tuần đây theo lý tàu luôn nên và men vô mong đầu tới chờ mình cả thọ chờ sở đời tua cùng chỉ hai từ lo từ dâu giờ po giờ giờ tây nè tây chỉ cho mùa theo cứ đi thua từ cut real talk. I hope you can join us for some important and positive conversations around the community. Hope to see you there at the Vue Unity Conference. Peace.